Sau khi Thanh Ngân và Hồng Thủy phải ra về, 11 cô gái đã chia thành 3 đội. Và đặc biệt, phần thi tiếp theo sẽ chọn ra 5 cô gái vào đội nguy hiểm. Xin chào 11 cô gái của cuộc thi Nữ Hoàng Quyến Rũ. Tôi là Nguyễn Oanh. Đồng hành với tôi là hai vị giám khảo. Đầu tiên là nhiếp ảnh gia Ly Nguyễn, Nam Vương Lương Gia Huy. Như các bạn đã thấy thì hôm nay các bạn có mặt trên một bãi biển xinh đẹp. Hôm nay chúng ta sẽ thực hiện 2 thử thách, đó chính là catwalk và tạo dáng chiếc ống kính. Và thử thách tiếp theo là chụp hình. Thử thách hôm nay sẽ là chụp hình và catwalk tại bãi biển cùng với 3 vị giám khảo rất chuyên nghiệp và khó tính. Chia sẻ một số kinh nghiệm của anh đã có trên đây cho các bạn để các bạn có thể tự tin hơn và thoải mái hơn trong phần thi của mình. Và chúng ta sẽ có 30 phút để chuẩn bị cho phần thi catwalk của mình. Các bạn hãy tự tin, hãy thoải mái, hãy là chính mình, thể hiện cái phong cách của mình cũng như hiểu được chúng ta đang ở đâu, điều kiện catwalk như thế nào và trang phục các bạn mặc trên người như thế nào. Chỉ cần một hình hoặc 2 hình thôi là em đã thắng cuộc thi này. Và hãy nhớ trên 3 cái quyến rũ khác nhau. Hãy hiểu cái từ quyến rũ, nếu cởi ra không có mời gọi rồi. Thì người ta thường hay nói là đẹp khoe xấu che, thì chúng ta sẽ trình diễn và phô những lợi thế của mình trước ống kính. Và đặc biệt các bạn đừng có quên là chúng ta hãy dùng nụ cười của mình. Trước khi bắt đầu chụp, hít đất 10 cái đi. Anh nói thiệt, bikini như thế nào không phải là để gương mặt nữa và cái body. Cái body mình nó hoạt động rồi thì cái cơ mình nó căng lên, kể cả gương mặt em nó sẽ gọn lại chút xíu. Đó là sự chia sẻ thành thật của anh. Ngọc Dung, chị muốn chia sẻ với hai em một điều là trong các bạn đây hai em là thực ra không phải là đi yếu mà là các em chưa có hiểu được cái cơ thể của mình, các em chưa có thực sự quá tự tin. Như Ngọc Dung em vẫn chưa có thể thả lỏng được cơ thể của mình. Đấy, Trúc Anh thì em cần mạnh hơn, tự tin hơn. Đừng có đi rút rát vậy. Tại vì chúng ta ở trên bãi biển mà chúng ta không phải trên một sàn catwalk. Với thử thách này, đội của Ngọc Dung đã luyện tập rất nhiều, thậm chí bỏ cả thời gian ngủ vì cả 3 thành viên đều chưa có kinh nghiệm. Đội của em là trong 3 người là chưa ai từng có kinh nghiệm về photoshoot hết. Nên đội em đã cố gắng rất là nhiều so với người khác, là thay vì ngày hôm qua là khá mệt mỏi với cái việc là
bơi ngoài biển, đóng thuyền. Mọi người sẽ về ngủ, còn bọn em phải là tập luyện suốt đêm để hoàn thành cho nhỏ tốt hơn, ăn ý nhất. Ninh Miu thì lúc ấy chị đẩy em đi rồi. Em thì thực sự thần thái rất là ổn, nhưng mà cái cách đi của em ấy, em chưa thực sự mạnh mẽ nên chị nghĩ rằng em có thể chuyển động cơ thể mình, em làm được nhiều hơn những gì chị nghĩ. Nhưng mà đến khi em đi á, thì chị thấy á, em chưa có thực sự toát hết được bản thân của mình ra. Em vẫn còn rụt rè lắm, em vẫn đi vẫn còn nhẹ nhàng lắm. Thực sự nhìn rất là nóng bỏng mà tại sao em đi rất là nhẹ nhàng vậy? Tại vì hôm nay cái phong cách của bọn em là cổ điển á. Chị biết hiểu cổ điển nhưng mà trên bãi biển mà chị đâu cổ điển là em phải như nhẹ nhàng đâu. Em vẫn nhẹ nhàng mà em vẫn làm cho người ta cảm thấy em quá sexy. Em đi có tràn đầy năng lượng vào thì nó vẫn là sexy mà. Đi nhanh hả chị? Chị không đi nhanh mà em nghĩ là em đi em làm mạnh lên đấy. Nó mạnh cái chuyển động của mình lên đấy. Linh Miu có vẻ không phục với nhận xét của giám khảo Hoàng Oanh. Thực ra các đội thì ai cũng có một cái nét riêng, hình dáng bên ngoài, ngoại hình, rồi về năng lực, rồi nói chung là cái tính cách nữa rất là quan trọng về cái thần thái. Nó sẽ toát ra một cái thần thái trong cái tính cách của mình. Xin chào mọi người, thì hồi nãy xem cái phần mà các bạn tập luyện có một cái lưu ý này. Khi mà một người mẫu người ta trình diễn catwalk thì điều đầu tiên chúng ta phải cảm được nhạc. Người ta sẽ xem các bạn đi trên cái nền nhạc đó và các bạn đi theo đúng nhạc là một chuyện, và các bạn làm hào hứng trên cái nền nhạc đó là một chuyện khác. Hồi nãy anh đã thấy có một số người là làm được cái điều đó. Ví dụ như đi các bạn diễn với phụ kiện của tụi mình phải biết phụ kiện mình là đang có cái nào và diễn với cái điều đó. Và các bạn nên nhớ là khi chúng ta tới cái điểm cuối đó chúng ta có khoảng 3 tới 4 giây thì các bạn có thể được 3 tới 4 dáng. Khi mà các bạn bước ra các bạn đi catwalk thì các bạn phải nghĩ trong đầu là các bạn đi trên đường băng, ngoài việc nghe nhạc các bạn làm cái gì trên sàn diễn. Và cái điều quan trọng cuối cùng là các bạn đến cái cuối cùng các bạn tạo dáng là các bạn phải suy nghĩ các bạn sẽ tạo những dáng gì trước, và các bạn biết phải phô diễn cái hình thể mình như thế nào. Tại các bạn đang trình diễn đó là bikini và trên bãi biển chứ không phải là các bạn trình diễn áo dài. Mạnh lên. Mặt tươi lên, cơ mặt tươi lên, đi biển mà năng lượng lên. Mạnh lên, mạnh lên. Mạnh lên, nhanh, chuyển động nhanh hơn một xíu. Em phải cần cho cái tóc lại nhá. Đúng rồi, đúng rồi. Đúng rồi, vui lên. Cho một cái đơn giản nhất. Đơn giản nhất. Ok, như thế này, quyến rũ. Đúng rồi. Thử thách chụp hình thực sự đang rất khó khăn. Thời tiết đang không ủng hộ. Các thí sinh ai cũng tỏ ra mệt mỏi. Ngọc Dung dù rất cố gắng nhưng lại không nhận được nhiều sự đánh giá cao của ban giám khảo, và cô cũng tiết lộ lý do. Ngày hôm nay là em có không tự tin về cái bộ tóc của mình, là nó quá khô và lúc nào cũng đi ngược gió thì nó bay, nó che hết mặt của em. Thứ hai là em đang bị bệnh. Thứ ba là em lần đầu tiên em tập catwalk trên biển. Như ban giám khảo có nói là tướng đi của em hơi bị thô. Thì thực sự thì vai, tay, chân của em rất là nhức khó. Em thực sự là đến cả đi em còn chưa muốn đi nữa chứ. Catwalk phải uyển chuyển xong năng động. Diễn với tóc nữa em ơi, diễn với tóc nữa. Đúng rồi.
Đẹp cùng nhau, ok, đẹp cùng nhau. Ba người đang đều quá. Không thể nào mà cho ba người bằng nhau được. Đúng rồi, đúng rồi, đúng rồi. Cứ từ từ không sao hết, cứ từ từ, thả lỏng lại. Lúc đi thì mấy bạn này đi không có tổ chức. Giảm tốc độ lại. Đúng rồi. Mặt tươi lên xíu. Mặt em đẹp á, nhưng mà tươi lên tí xíu nữa. Các bạn đang bị đuối á. Năng động lên, nhiều năng lượng hơn, nhiều năng lượng hơn, nhiều năng lượng hơn. Nóng bỏng, đúng rồi, sexy. Bé là diễn viên lâu rồi à? Diễn viên à. Nhắm mắt lại, 1, 2, 3, mở mắt ra nhìn ống kính cười. Cười mà. Năng lượng vô, năng lượng vô, năng lượng vô. Tạo hình body của em đang rất ok. Diễn mặt nữa thôi. Vuốt ống ra làm, ok. Cứ từ từ làm, đừng căng thẳng. Em có biết cái tóc của em đang mất cái cổ không? Khi ống kính em xoay qua bên này, cái cổ của em, anh cần thấy cái cổ của em thôi thì sẽ mất cái cổ của em. Đúng rồi. Đúng rồi, cứ chậm lại. Rồi. Năng lượng có, body có nhưng mà chưa ra được. Đang bị căng, chưa biết mình đang làm gì. Mạnh lên chú Lan ơi. Hai chân không được bằng nhau. Đúng rồi. Tươi vô lên. Không được trùng người quá, nó sẽ bị thấp người mất. Giải phóng mình thở đi. Nhiều hơn thế nữa đi Lan ơi. Chân kìa, không được cọ, không được duỗi thẳng. Đúng rồi. Đúng rồi. Cười. Đúng rồi. Chú Lan nó đi kém hơn mấy đứa kia luôn đấy, nó tạo dáng ấy. Nó phải biết là cái chân không được lên thẳng. Vậy cũng có đội hình mà. Anh cần cái sự năng lượng trong đó, năng lượng quyến rũ. Để ý từng cái tay cái chân nhá. Năng lượng lên nhá, đừng có buồn ngủ quá. Chúc mừng các cô gái đã hoàn thành xong phần thử thách của mình. Một số bạn làm rất tốt và có một số bạn làm chưa tốt. Cũng như hai vị giám khảo ở đây đã theo dõi các quá trình của các bạn thực hiện thử thách thì anh Ly Nguyễn sẽ có một số lời nhận xét với các bạn. Anh nói về phần tạo hình trước ống kính. Hình như mấy em quên một điều. Mấy em có tới 30 giây là. Anh có hỏi Gia Huy, thông thường người mẫu có bao nhiêu giây để diễn trước ống kính trên sàn catwalk? Thì thật sự còn có 3 giây tới 5 giây. Là đã có tới 3 tới 5 tấm hình. Bên em có 30 giây. Em chỉ cho anh đúng 3 tấm hình, 5 tấm hình thôi. Em không sử dụng hết thời gian. Một điều thứ hai, quyến rũ, năng lượng. Anh không thấy cái điều đó. Một số bạn cho anh cái quyến rũ, ok. Cái năng lượng đó, chỉ có duy nhất một bạn cho anh cái năng lượng đó. Thì đến cái phần thi sau là phần thi group. Anh hy vọng những cái gì anh đang nói hôm nay, tụi em sẽ suy nghĩ và hiểu rõ hơn mình chuẩn bị đang làm gì. Huy xin chúc mừng các bạn đã hoàn thành xong cái phần thi catwalk. Không có gì phải căng thẳng cả. Nếu như mà các bạn là những người mẫu chuyên nghiệp thì có thể nói các bạn không tốt thì cái điều đó hoàn toàn đúng. Có thể là lần đầu tiên các bạn trải nghiệm ở cái môi trường người mẫu và catwalk thì ok, cái điều đó là có thể xí xóa hoặc là không có thể là khắt khe được cho các bạn cả. Nhưng mà cái Huy muốn nói đây là khi mà các bạn đã được training rồi thì các bạn nên tập trung với những cái gì hồi nãy mình đã được chia sẻ. Và cái nữa là khi Ly Nguyễn đây là cũng là một diễn viên gia thì ảnh luôn luôn đốc thúc các bạn để có những cái hình ảnh đẹp. Cái điều đó tốt cho các bạn thôi. Thì các bạn trên đây khi mà các bạn lên đây chụp hình trước ống kính thì chúng tôi cũng đã hướng dẫn cho các bạn và cho các bạn thời gian để chụp làm sao để ra những cái bức hình đẹp. Không ai muốn các bạn có những cái bức ảnh xấu cả. Mình cứ từ thả lỏng cơ mặt và thả lỏng mọi cái hình thể mình ra để có những cái bức hình đẹp. Chú ý đừng có che mặt mình nhiều quá.ถ้าcác bạn đang lấy mặt tóc thì các bạn có thể vuốt qua, có những cái hình thể vuốt tóc lên thì sao, cứ thả lỏng, đừng căng thẳng. Tiếp theo thì chúng ta sẽ bước vào phần thi chụp hình.
Các bạn phải luôn để ý từng cử chỉ của mình, từng cái cách mình pose dáng, phải hiểu cơ thể của mình. Và các bạn hãy lắng nghe cơ thể của mình, phải hiểu cơ thể của mình để có những bức hình đẹp nhất. Chúc các bạn thành công ở phần thi tiếp theo. Bạn này từ đầu rồi anh ạ. Nói nhiều lắm rồi, từ tay, từ chân, từ mặt. Tên gì ạ? Ngọc Dung, Ngọc Dung. Biết không, cơ thể. Không biểu cảm luôn đấy. Thả lỏng cơ mặt ra. Ngọc Dung, anh cần cái sự quyến rũ. Tôi thêm tí nữa. Ngừng chút xíu, cho anh chút xíu nước vô người em. Tôi thấy nó gợi cảm hơn, ok? Anh cần gợi cảm, ok? Năng lượng cho nó và có lời cảm cho nó. Dưới cái nắng và thời tiết hơi khắc nghiệt nên là cảm thấy là mình hơi bị đuối. Bạn này mình sẽ không nói gì hết mà chị mình chỉ nói đủ tắm rồi xong ngưng thôi. chụp với áo trước nhá, xong rồi em sẽ cởi ra nè. Kim Anh ơi cởi áo ra em. Kim Anh ơi cởi áo ra em. Cho cái áo ở cổ là sai rồi đấy. Biết sai điều gì nữa không? Cái áo màu trắng, em nhìn gì trước, em nhìn màu trắng trước. Đầu tiên là Kim Anh rất là bức xúc. Ban giám khảo, Kim Anh có nói ban giám khảo bị mất tập trung. Kim Anh đã rất là thần thái và sử dụng hết năng lượng của mình ngay từ đầu. Mọi người chỉ góp ý là Kim Anh nên như thế này, nên như cái kia. Nếu một người không chuyên nghiệp lúc đó là chắc là đã dừng luôn rồi. Nhưng mà Kim Anh cảm thấy là ok, camera đã không bắt mình, nhưng cả một ekip chương trình đang nhìn vào mình. Kim Anh vẫn tiếp tục. Luôn được đánh giá là một trong những thí sinh mạnh nhất, nhưng lần này lại có nguy cơ lọt top nguy hiểm, nên cô nàng Kim Oanh đã thực sự căng thẳng. Rồi xong, đi catwalk đẹp mà tạo dáng không tốt rồi. Chưa được một tấm nào. Mặt có thể tươi lên được không em ơi? Nó nhanh quá đi. Em mất hết những cái góc đẹp của em rồi. Chậm lại. Theo em nghĩ á, cái phần mà thể hiện của em hôm nay là em cảm thấy hài lòng nhất từ hồi những thử thách đầu tiên tới bây giờ. Đây là cái thử thách mà em cảm thấy là bản thân mình được bộc lộ hết. Cái tóc em có phải là cái trở ngại em không? Có trở ngại nhúng nước. Cô này thì giống như chụp hình lưu niệm mấy anh ạ. Nhưng đi du lịch á, định nói chương trình đi du lịch á. Em cho anh quyến rũ chưa? Chị nhắc em điều đó, anh không được quyền nhắc nhưng mà anh định nhắc em quyến rũ. Buổi sáng em cũng khá là tự tin về phần chụp hình của mình. Không phải tự tin về vóc dáng mà em tự tin về khuôn mặt và thần thái của em khi chụp hình. Có thể là mình nhìn mình thấy ok, nhưng khi mà photo chụp hình vào thì nó sẽ làm một chuyện khác. Để có tấm hình đẹp trên bãi biển chụp bikini thì thật là khó.
bạn này đang nằm trong cái khớp nguy hiểm đó. Về phần tương tác với nhiếp ảnh gia thì nói chung là em cũng kiểu ví dụ em có ý gì các thứ hoặc là em muốn đổi dáng hay như nào thì em vẫn nói với cả các nhiếp ảnh và họ cũng kiểu tương tác lại với em. Nói chung là em nghĩ là cũng khá là ổn. Nó không bị là kiểu một là việc cứ chụp, hay là bị kiểu dừng hay bị nói nhiều quá. Nói chung là mọi thứ em nghĩ là vừa phải. Mọi thứ bây giờ nó rất là mong manh cho nên là em cũng không biết là mình sẽ phải vào đâu nữa. Thoải mái ra, đừng căng thẳng, thoải mái ra. Thả lỏng cơ mặt. Phải biết tận dụng cơ thể của mình. Bây giờ mình tương tác như thế nào đó cho nó đều thôi. Dạ. Cứ từ từ, cứ bình tĩnh. Cái tấm này này, cái côn, cái này này. Cái đó chưa không có sự liên kết với mọi người. Đó là một cái spotlight, Huy không phải cần em không phải là spotlight nữa. Nếu giờ nói gì em nhìn thấy tất cả giờ đang ôm là nhưng mà em nhìn lại cái hướng của em đang nhìn lại người đó đang nhìn lại. Chắc là tại do em tập trung nhiều sự tương tác của group nhiều quá. Mình cứ quỳ cao xong mình đứng liền nhá, sau dáng này là đứng nhá. Hai cái chân kìa. Đứng luôn. Nhiều gương mặt đẹp trên đây. Thực ra nam mà chụp với nữ, nam chỉ làm một cái background thôi. Đăng những cái hình ảnh này lên mà mình nói đây là người mẫu thì mình sẽ bị nói liền. Đúng rồi, nhưng cái mà này đem lên đây những người này là tham gia một chương trình để cái campaign. Chương trình nhưng mà có những sự vui tươi, mọi người sẽ thấy được cái điểm đó nhiều hơn. Cái phần lớn nhất ở đây là cái teamwork. Lúc nào có sự liên kết nhá. Tấm này ok nhưng mà ví dụ tấm này nè, em tương tác với bạn này nhưng mà thay vì bạn này cao nhất thì thay vì thay vô bạn thấp thì bạn phải xuống cái khúc này thì nó sẽ che khúc này đẹp hơn. Bạn này vẫn đứng vị trí này, bạn này qua đây, bạn nói em đang nói về teamwork đúng không? Dạ, cái teamwork các bạn. Và bạn này có thể không cần phải quỳ, bạn chỉ hơi nhúng tí xíu nhúng tí xíu thôi là nó đẹp, nó che được cái khúc này. Ok. Này kiểu mặt cũng đẹp này.
Nói chung là thấy nãy giờ làm 3 team nào cười là được. Cái team nào cho em cái cảm giác làm việc nhất? Những người mà có sự chuyên nghiệp và tiếp xúc với lại nghệ thuật nhiều thì cái team Thiếu Lan thì chọn team Thiếu Lan là gương mặt đều sáng hết. Và góc mặt mấy bạn rất là đẹp nhá. Tấm này là mang tính chất quảng cáo. Đúng. Cái này mình có thể quảng cáo, mình cũng có thể làm có thời trang được. Đúng rồi. Ban giám khảo đang chọn ra những tấm hình đẹp nhất của các cô gái để đánh giá xếp 5 cô gái vào top nguy hiểm. Ai sẽ tiếp tục ở lại, ai sẽ ra đi? Mời quý vị đón xem vào tuần sau.